Buổi học thứ hai, séance 2, trang 8, page 8. Les lettres de l'alphabet. Những cái chữ của bảng chữ cái. Chúng ta đã gặp những cái nguyên âm rồi. Cô đọc lại những nguyên âm: A, E, I, O, U là 5 nguyên âm chính. H cũng là một nguyên âm, đôi khi nó là H câm hay là H được đọc lên, nghĩa là H không câm. Và chữ Y cũng được gọi là nguyên âm, 2 nguyên âm phụ. Các em đọc theo cô nhé. Répétez s'il vous plaît. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Cho nên ngoài những cái nguyên âm ra thì ta còn những cái phụ âm. Giữa trang chúng ta có một cái bảng để nhắc chúng ta cách đọc les sons, những cái âm. Ta sẽ gặp lại âm ơ trong những chữ nào. Cô nói lại, ta sẽ gặp lại cái âm e trong những cái chữ nào: B, C, D, G, P, T, V, W. Ta sẽ gặp lại cái âm E trong những chữ nào: F, L, M, N, R, S, Z. Ta sẽ gặp lại âm A trong những chữ nào: A, H, K. Âm Y trong chữ I, J, Y. Và âm U trong chữ U và chữ Q. Ở phía dưới chúng ta có cái phần gì? Có cái phần đánh vần. Pour gọi là cái giới từ để có nghĩa là để. Épeler có nghĩa là đánh vần. Pour épeler có nghĩa là để đánh vần. Tại sao chúng ta phải học đánh vần? Tại vì tiếng Việt Nam nó rất là khó. Cái khi chẳng hạn như là em đi học, thầy cô hay là gặp những cái cơ quan ban ngành, người ta hỏi em tên gì, địa chỉ em ở đâu, em có nói người ta cũng không biết viết, nên lúc đó người ta sẽ nói em phải đánh vần cho họ. Chúng ta thấy épeler một lần nữa, cái từ e ở cuối từ ta đọc là e. Chúng ta cũng học thêm pour gọi là giới từ. Sau giới từ thì động từ chúng ta phải để ở cái dạng chưa chia. Épeler giữ nguyên chứ không có chia động từ. Ở phía dưới chúng ta có một cái chương nhỏ là
accent. Accent là dấu. Chúng ta có cái nhóm danh từ les accents français, những cái dấu trong tiếng Pháp. Chúng ta nhìn thoáng qua có bao nhiêu dấu. Như đã gặp trong lần trước, chúng ta thấy có dấu sắc và chúng ta đọc nó là accent aigu. Accent aigu. Exemple, ví dụ le café, ta sẽ đánh vần như thế nào? Elle, viết rời ra thì chúng ta sẽ đọc là plus loin, đọc chữ lô và sẽ chữ a, và chúng ta có cái chữ loin. Tôi đánh vần lại le café, elle, plus loin, c, a, f, e, accent aigu. Le thé, L, E, plus loin, T, H, E, accent aigu. La télévision, L, A, plus loin, T, E, accent aigu, L, E, accent aigu, V, I, S, I, O, N. La faculté, là khoa, ví dụ như là khoa cơ khí, khoa dược, khoa y. La faculté, L, A, plus loin, F, A, C, U, L, T, E, accent aigu. Xuống dòng ta thấy có cái dấu huyền. Chúng ta đọc accent grave. Accent grave. Exemple, la mère, bà mẹ, người mẹ. Elle, A, plus loin, M, E, accent grave, R, E. Tiếp theo ta thấy có một cái danh từ riêng. Agnès là tên nữ. Rồi chúng ta đọc. Ở đây chữ là A viết hoa. Viết hoa thì chúng ta sẽ đọc nó là majuscule. Do đó Agnès ta sẽ đánh vần là A hoa. A majuscule, G, N, E, accent grave, S. Tiếp theo ta sẽ có một cái tên nữ nữa là Hélène. H majuscule, E, accent aigu, L, E, accent grave, N, E. Phía sau chúng ta có dấu mũ, accent circonflexe. Accent circonflexe. Exemple, la tête, L, A, plus loin, T, E, accent circonflexe, T, E. La fête, L, A, plus loin, F, E, accent circonflexe, T, E. Và cái dấu phẩy trên đi trước, đi sau chứ, đi sau cái mạo từ. Ta đọc nó là apostrophe, apostrophe. Exemple, l'article, L, apostrophe, A,
R T I C L E. L'étudiant. Anh sinh viên. L apostrophe E accent aigu T U D I A N T. L'Indonésie. Tên nước chúng ta phải viết hoa. L apostrophe I majuscule N D O N E accent aigu S I E. L'orage. Cơn giông. L apostrophe O R A G E. L'université. Trường đại học. L apostrophe U N I V E R S I T E accent aigu. L'hôtel. L apostrophe H O accent circonflexe T E L. Cédille, cái dấu móc câu thì nó nằm ở dưới chữ C, cho nên ta sẽ đọc liền là cédille. Français. F R A N C cédille A I S. Ça va. C cédille A, viết rời ra, plus loin V A. Ça y est là xong rồi. Ça cédille A, plus loin Y, plus loin E S T. Le garçon. Đứa con trai. L E plus loin G A R C cédille O N. Comment ça s'écrit? Cái chữ đó được viết như thế nào? Comment là như thế nào? Ở trong này có cái động từ s'écrire gọi là viết, được viết. Chúng ta đánh vần. Ở đây chúng ta có hai chữ M. Số 1 là A, số 2 là deux. Cho nên chúng ta sẽ đọc là 2M. C O 2M E N T. Viết rời ra, plus loin C cédille A, plus loin s'écrit S. Vậy trên nó sao? Apostrophe E accent aigu C R I T. Tiếp theo chúng ta có hai cái dấu ở trên nguyên âm ơ hay là nguyên âm ô, và hai cái dấu đó nó có chức năng là tách hai âm ra riêng. Ví dụ chúng ta sẽ không đọc là nơ, nhưng mà chúng ta tách ra là no l. N O E tréma. Dấu hai chấm trên chữ ơ hay trên chữ ô là thì chúng ta sẽ đọc là tréma. Dấu cuối cùng để viết chúng ta có
thấy có cái dấu gạch nốt. Trait là cái gạch, d'union là dính vào, kết hợp thống nhất. Trait d'union. Exemple, thành phố Hồ Chí Minh chúng ta tập viết luôn. Chúng ta sẽ viết Hồ Chí Minh Ville, vì người Pháp người ta không có biết dấu, có viết dấu người ta không đọc được, người ta không cần viết. Hồ Chí Minh Ville, H majuscule, H hoa. Tên thành phố trong tiếng Pháp chúng ta phải viết hoa. Tên nước trong tiếng Pháp chúng ta cũng phải viết hoa. Hồ Chí Minh Ville, H majuscule, O C H I M I N H. Trait d'union, V I, hai chữ L, deux L ta nối, deux L E, cho nên hai chữ L ta sẽ đọc là deux L. Hai chữ M ta sẽ đọc là deux M. Chữ X khi chúng ta nối thì nó là cái âm giờ, nên âm giờ nối với âm E. Deux L, deux M. Hai chữ N, deux N. Hai chữ R, deux R. Chúng ta đọc lại cái chữ viết rời ra, plus loin. Trong tiếng Pháp nó có cái chữ như là trong cái chữ quả trứng, œuf. Trong cái chữ con bò có chữ O và chữ ơ dính vào nhau, ta sẽ đọc như thế nào? Chữ ta đọc là O, rồi ơ ở trong chữ O. Ta đọc lại O, ơ dans l'eau. Dans là ở trong, dans cũng là cái giới từ. Ta lại tiếp tục đánh vần. Trước đó thì chúng ta sẽ đánh vần tên của chúng ta. Madame sẽ đánh vần tên của Madame. J'appelle mon nom. Phạm Thái Phương Lan. P majuscule H A M, plus loin T majuscule H A I, plus loin P H U O N G. L majuscule A N. Bài tập ở dưới lại tiếp épelé, đánh vần tiếp. Le café. L E, plus loin C A F E accent aigu. Marseille, thành phố Marseille ở phía nam của nước Pháp. M majuscule A R S E I, deux L E. Comment? Comment là như thế nào? C O, deux M E N T. Bonne. B O, deux N E. Classe. C, classe là lớp học. C L A, deux S E. Un bœuf. U N, plus loin B O, E dans l'eau U F. Je m'appelle Noël. Tôi tên là Noël. J E, plus loin M apostrophe A, 2 P E, 2 L E, plus loin N majuscule
O, E tréma, L. Un sac, U, N, plus loin, S, A, C. Poubelle, poubelle là cái thùng rác. P, O, U, B, E, 2 L, E. Un stylo plume là cái viết máy. U, N, plus loin, S, T, Y, L, O, trait d'union, P, L, U, M, E. Ho Chi Minh Ville, H, O, C, H, I, M, I, N, H, trait d'union, V, I, 2 L, 2 chữ L, E. Un timbre poste. Poste thì ta đoán được là bưu điện rồi, cho nên là tem do bưu điện phát hành. U, N, plus loin, T, I, M, B, R, E, trait d'union, P, O, S, T. Ta ngừng một tí để cô nói lại cái gì. Cô nói là trong tiếng Pháp 2 danh từ không có để cạnh nhau. Còn nếu chúng ta thấy có 2 danh từ cạnh nhau thì ta thấy nó được nối bằng chữ de. Ta đọc lên cái tựa của cái bài trong trang 8. Les lettres de l'alphabet. Chữ de đây là của, những cái con chữ của bảng chữ cái. Cho nên 2 danh từ phải có cách nào để nối, chứ không để 2 danh từ cạnh nhau. Còn nếu mà để 2 danh từ cạnh nhau cái kiểu như là chúng ta liệt kê cái gì đó thì sau cái danh từ thứ nhất thì em phẩy vậy thôi. Trở lại cái chỗ chúng ta đang đọc thì chúng ta thấy Ho Chi Minh là một cái danh từ riêng và ville là thành phố, cho nên 2 danh từ để cạnh nhau thì có cái cách là gạch ngang, gạch nối để nối 2 danh từ. Timbre poste cũng vậy, phải không? Timbre là tem phiếu, poste là bưu điện, cho nên timbre poste người ta nối. Tóm lại, 2 danh từ để cạnh nhau, một là chúng ta sẽ thấy họ nối với cái giới từ, đa phần là với giới từ de, và 2 là người ta nối với cái gạch nối. Còn gì nữa? Ça me plaît, cái điều này làm tôi thích. Thì nguyên cái câu này chúng ta phải ghi vào cái gì? Chúng ta phải ghi vào cái trang những cái câu thường thức. Cái câu thường thức để chúng ta học để chúng ta nhớ. Ví dụ ça, chúng ta đã gặp trong ça va rồi, đó là chủ từ đấy. Ça me plaît là cái điều đó làm cho tôi thích. Thích cái áo, cái quần bán ở trong cửa hàng. Ça me plaît, c'est dire à plus loin, M, E, plus loin, P, L, A, I, accent circonflexe, T. Où est François? Trong cái câu này chúng ta có cái từ où là ở đâu. François là một cái tên người Pháp. Tên con trai, tên con gái thì sẽ là Françoise, thêm chữ ơ và đọc là giờ. Và e là cái động từ là ở đâu. Là bị, nói lên cái trạng thái, cái động từ to be đây. Où est François? O, U, accent grave, E, S, T, François, F majuscule, R,
A N C cédille O I S. Ils habitent près d'ici. Khi em đọc cái câu này lên thì em phải đọc nối cái chữ il có chữ s. Vì sao? Vì người Pháp kỵ hai cái âm đụng nhau, cho nên người ta nói. Ta đọc I L S, plus loin H A B I T E N T. Près d'ici, gần đây. P R E accent grave S, plus loin D phẩy trên apostrophe I C I. Và bây giờ các bạn đánh vần tên bạn đi. Appelez votre nom. Cái phần thứ hai cô sẽ ôn lại cho em trang 6 là những lời chào, salutation, những lời chào. Cho nên cái danh từ chào này chúng ta thấy người ta viết S, dấu hiệu của số nhiều. T-I-O-N, âm đọc là sion, salutation. Văn bản được chia thành hai cột, một bên là mở bài, mở lời chào, và một bên phải là đóng. Cái chữ fermeture là đóng lời chào. Chào buổi sáng, chào khi còn thấy mặt trời, người ta chào như thế nào? Bonjour, bonjour. Chào buổi tối, bonsoir. Bonsoir để chào khi chúng ta nhìn ra trời mà chúng ta thấy không còn mặt trời nữa, tối rồi, thì ta gọi chào bonsoir. Soir là đêm, là buổi tối. Bây giờ chúng ta có thể ghép vào, chúng ta đọc. Luôn luôn cô khuyên các bạn nên nói làm sao cho cái tiếng Pháp của mình nó trôi chảy. Bonjour madame. Bonjour madame. Bonjour mademoiselle. Mademoiselle. O-I đọc là oa, một chữ S chúng ta đọc là giờ. Mademoiselle. Và chúng ta có thể nuốt chữ ơ trong cái chữ mademoiselle. Chúng ta sẽ đọc lại. Bonjour mademoiselle. Bonjour mademoiselle. Chữ monsieur là chữ đặc biệt nha. Madame là bà, mademoiselle là cô, và monsieur là ông. Đọc là mơ, mở ở mơ. Đọc si, sở y si. R. Đọc lại monsieur, không có đọc chữ R. Đặc biệt viết là O, không đọc chữ R, không đọc, chỉ đọc là mơ si ơ. Đọc lại bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Chúng ta chào thì chúng ta mặt mày tỉnh táo lên nhé. Đừng có chào mà không có nụ cười thì buồn. Madame Dulac, Madame Lan. Ở đây chúng ta thấy sự khác biệt. Khi gọi là Madame là ông, là bà, không phải ngồi trong gia đình.
nên chúng ta phải gọi họ. Nên cho nên du lac là họ. Nhưng mà bây giờ người Pháp người ta đến Việt Nam thì người ta phải theo Việt Nam. Cho nên các đồng nghiệp thầy cô em cô nhiều khi gọi cô là Madame Lan. Chẳng hạn như cô ca sĩ Céline Dion, cái bài hát ở trong phim Titanic các em có nhớ không? Thì để chào cô ca sĩ Céline Dion, cho dù cô ta có chồng hay không có chồng, nhưng mà những cái người mà đã là sao rồi thì người Pháp người ta lịch sử người ta gọi là cô Mademoiselle. Répétez. Bonjour Mademoiselle Dion. Bonjour Mademoiselle Dion. Nút chữ ơ ha. Bonjour Mademoiselle Dion. Chào cô Mai. Chào buổi tối cô Mai. Bonsoir Mademoiselle Mai. Bonsoir Monsieur Dubois. Chào thầy Nam. Bonsoir Monsieur Nam. Paul là một tên con trai. Bonjour Paul. Isabelle là tên nữ. Bonsoir Isabelle. Đấy là chào gặp mặt. Chào gặp mặt ta có thể dùng cái chữ salut. Đó là cái từ nó có từ cái từ salutation. Và động từ là saluer. Động từ chưa chia e. Cô có thể chào em thì cô nói làm sao? Salut quý. Salut Viviane. Salut Vi. Nhưng em không thể salut với cô nhé. Salut là chào thân thiện ở trong gia đình, bạn bè thôi nha. Như người lớn hơn mình chúng ta không chào salut ha. Đó là chào gặp mặt. Bây giờ chúng ta chào tạm biệt, chúng ta sang cái cột bên phải fermeture. Chúng ta có thể dùng lại cái chữ salut để chào tạm biệt bạn bè mà. Thoải mái. Có thể nói chào tạm biệt quý thì có nói salut quý cũng được. Salut Viviane cũng được. Ta trở lại cái cột bên tay phải chào tạm biệt. AU đọc là O, đọc lại au revoir. Au revoir. Vì khi em thấy người ta nút chữ ơ thì người ta sẽ đọc nhanh là au revoir. Au revoir. Bonsoir. Au revoir madame. Au revoir mademoiselle. Au revoir monsieur. Nên là bonsoir ta thấy là sao? Có thể dùng để chào gặp mặt buổi tối và chào gặp mặt buổi sáng. Xin lỗi, là chào tạm biệt buổi tối. Chào cô buổi tối, chúng ta gọi thầy cô là cô ha. Bonsoir madame. Buổi tối thì chào một cô gái như thế nào? Bonsoir mademoiselle. Chào ông buổi tối. Bonsoir monsieur. Au revoir madame Dulac. Au revoir madame Lanne. Au revoir mademoiselle Dion. Au revoir mademoiselle Mai. Au revoir monsieur Dubois. Au revoir monsieur Nam. Chào buổi tối bà Dulac. Bonsoir madame Dulac. Bonsoir madame Lanne. Bonsoir mademoiselle Dion. Bonsoir mademoiselle Mai. Bonsoir monsieur Dubois. Bonsoir monsieur Nam. Chào bạn Paul. Au revoir Paul. Chào tạm biệt bạn Isabelle. Bonsoir Isabelle. Chào tạm biệt Mai. Salut Mai. Để chúng ta xem phim thì đôi khi chúng ta nghe đó, trong phim Pháp hay phim Ý hay nó trọng.
là chào tạm biệt. Tiếp theo cô có một chuỗi những cái từ viết hoa. Thì những cái từ đó em viết là gì? Để viết trên cái bì thư. Lúc nào đó em phải gửi thơ xin chữ, thơ hỏi thăm thầy cô ở bên Pháp, phải viết một cái phong bì cho nó ổn. Để viết thơ là viết xin chào, lời chào. Và chữ M trên phong bì, chữ Monsieur thì chúng ta chỉ viết chữ M chấm, rất cẩn thận. Chúng ta viết sai thì M với R. Hóa ra em không học tiếng Pháp cho nó cẩn thận. Thì người ta đọc cái đó người ta lại không có cảm tình lắm. Ấn tượng ban đầu là không hay. Monsieur là M chấm, gửi cho nhiều ông. Messieurs, 2 chữ M chấm. Madame, M hoa và M ơ. Mesdames, gửi 2, 3, 4, 5 bà, quý bà. Để viết tắt ở trên phong bì là M hoa, M ơ S. Mademoiselle, viết tắt là M2LE. Quý cô, Mesdemoiselles. Chúng ta viết trên bì thơ là, trên phong bì là M hoa 2LES nha. Và để chào gặp nhau, chào tạm biệt ở trên nhóm, ở trên lớp, chúng ta có thể chào là chào mọi người. Ở đây chúng ta dùng cái giới từ A, dấu huyền đấy, A, nhưng cái đó là cái giới từ. Chào mọi người, bonjour à vous tous. Em gạch dưới chữ S. Cô có nói là tiếng Pháp chúng ta không đọc, khi nào đọc thì cô báo. Bonjour tout le monde. Tout le monde là mọi người. Le monde là thế giới. Tout le monde là cái thành ngữ để chỉ mọi người. Xin tạm biệt và hẹn thứ hai gặp lại. Au revoir et à lundi. Et là và. Xin chào và hẹn thứ tư gặp lại. Au revoir et à mercredi. Xin chào và hẹn gặp lại thứ sáu. Au revoir et à vendredi. Về nhà tập đọc lecture là đọc, và tập đọc. Ở bên cạnh có viết chữ emprunt. Emprunt là những cái từ mượn của nước Pháp đấy. Ta đọc nào. La fiche, la banque, la calorie, la carte de visite. Hai cái danh từ đặt bên cạnh nhau, người ta nói bằng chữ được. Danh thiếp. La bière, la bille, la blouse, la gomme, la mode, la salade, la sœur, la valise. Chúng ta thấy dấu hiệu của giống cái chưa? Những cái từ đó danh từ giống cái, cho nên chúng ta phải dùng la. Nhưng mà trước nguyên âm thì chúng ta dùng L apostrophe trong chữ la banque và trong chữ la fiche. Những từ giống đực thì em sẽ đọc là le ha. Le bébé, le bureau, le bus. Em gạch dưới chữ S là chữ mượn. Người Pháp mượn của nước khác, nước Anh, cho nên chúng ta đọc chữ S này gạch dưới cho nhớ. Le cadeau, le cadeau là món quà. Le café, le cartable là cái chữ cặp đó. Cặp để chúng ta cầm, chúng ta đi học đó. Từ cái chữ cartable là bây giờ còn mỗi chữ cặp. Le cinéma, le champagne, G với N đọc là nhờ. Le chauffeur là người lái xe. Le chef là ông sếp, là bếp trưởng. Le cirque là hát xiếc. Le disque cái dĩa hát. Le chocolat
le chou, le disque, le dessert, món tráng miệng. Từ chữ dessert ở bên ngoài phố có thấy người ta dùng cái chữ lát xe. Le drap, ra giường đấy, mượn của người Pháp. Le dollar, l'euro, le facteur, le frère, le gant, cái găng tay, le garage, le gardien, là cái ông gác giang, người bảo vệ, le kilo, le litre, le mètre, le rideau, rideau là cái màn cửa,